Sau đây là loạt vụ việc đang gây chú ý trên mạng xã hội những ngày gần đây, được tổng hợp và bình luận trên kênh tin hôm nay. Ninh Bình hé lộ nguyên nhân gã người tình sát hại người phụ nữ bán thịt heo, để lại 2 con nhỏ. Đắk Lắk phát hiện thi thể đôi vợ chồng trẻ mới cưới dưới hồ, gây xôn xao dư luận. Vĩnh Long, công lý đã lên tiếng, khởi tố hàng loạt cán bộ trong vụ nữ sinh tử vong. Lạng Sơn, đang rửa đường, người đàn ông lớn tuổi bị hàng xóm tấn công. Sau đây là thông tin chi tiết, mời mọi người cùng theo dõi. Ninh Bình hé lộ nguyên nhân gã người tình sát hại người phụ nữ bán thịt heo, để lại 2 con nhỏ. Vụ án mạng xảy ra tại xã Bình Minh, tỉnh Ninh Bình, những ngày qua khiến nhiều người vẫn chưa hết bàng hoàng. Nạn nhân là một người phụ nữ còn rất trẻ, mưu sinh bằng nghề bán thịt heo, ra đi đột ngột, để lại phía sau 2 đứa con nhỏ. Theo diễn biến được làm rõ, giữa nạn nhân và nghi phạm, người tình của chị, đã có quan hệ tình cảm một thời gian. Tuy nhiên, thời gian gần đây, cả hai liên tục xảy ra mâu thuẫn trong chuyện tình cảm và cuộc sống. Sáng ngày 25 tháng 4, như thường lệ, người phụ nữ mang hàng ra chợ. Không khí buổi sáng ở xóm nhỏ vẫn bình yên như bao ngày, nhưng phía sau, người đàn ông kia đã âm thầm bám theo. Khi đến đoạn đường vắng thuộc xóm Bình Minh 10, mâu thuẫn bị dồn nén trước đó bùng phát. Trong lúc không kiểm soát được hành vi, đối tượng đã dùng dao tấn công liên tiếp khiến nạn nhân gục xuống ngay trên đường, không qua khỏi. Gây án xong, người này rời khỏi hiện trường, tìm cách lẩn trốn. Tuy nhiên, chỉ sau khoảng 2 giờ truy xét, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ khi đối tượng đang trốn tại một lán trại gần khu vực. Không. Hả? Không thì bây giờ mày trách nhiệm thế nào? Bây giờ con dao mày vứt đâu? Hả? Đáng chú ý, khi bị bắt, nghi phạm có biểu hiện bất thường do đã uống hóa chất. Lực lượng chức năng lập tức đưa đi cấp cứu và hiện đã qua cơn nguy kịch. Người dân địa phương cho biết, nạn nhân là tiểu thương quen mặt tại chợ, ngày ngày buôn bán để nuôi con. Sự ra đi của chị khiến cả khu chợ lặng đi. Ai cũng xót xa, nhất là khi nhắc đến 2 đứa trẻ giờ đã mất mẹ. Chỉ vì mâu thuẫn tình cảm, một mạng người đã bị tước đoạt. Hành vi dùng bạo lực để giải quyết xung đột không chỉ là vi phạm pháp luật mà còn để lại hậu quả không thể bù đắp. Gia đình tan vỡ, con cái mất chỗ dựa và chính người gây án cũng phải đối diện với sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật. Vụ việc một lần nữa cho thấy, khi cảm xúc tiêu cực không được kiểm soát, đặc biệt trong các mối quan hệ tình cảm phức tạp, hậu quả có thể vượt xa mọi giới hạn và không ai có thể quay lại để sửa chữa. Một sự việc đang gây xôn xao dư luận tại khu vực Đồng Mỏ, Lạng Sơn. Theo thông tin ban đầu, một người đàn ông lớn tuổi đang đứng trước nhà, dùng nước để rửa đường như thường ngày. Tuy nhiên, khi mọi việc đang diễn ra bình thường, người này bất ngờ bị một người hàng xóm lao tới tấn công liên tiếp. Sự việc xảy ra nhanh chóng khiến những người xung quanh không khỏi bất ngờ. Dù bị tấn công, người đàn ông vẫn được cho là còn tỉnh táo sau đó. Hiện chưa rõ tình trạng thương tích cụ thể ra sao. Nguyên nhân dẫn đến vụ việc vẫn chưa được xác định. Nhiều ý kiến cho rằng có thể xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, tuy nhiên tất cả vẫn chỉ là suy đoán. Hiện cộng đồng đang mong cơ quan chức năng sớm vào cuộc để làm rõ toàn bộ diễn biến, cũng như xử lý theo quy định pháp luật nếu có vi phạm. Đắk Lắk phát hiện thi thể đôi vợ chồng trẻ mới cưới dưới hồ, nghi do mâu thuẫn gia đình. Một vụ việc đau lòng vừa xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk khi người dân phát hiện thi thể của một đôi vợ chồng trẻ dưới hồ nước trong đêm, khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng. Sáng ngày 25 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Iakli cho biết, cơ quan chức năng đã hoàn tất xác minh ban đầu liên quan đến vụ việc phát hiện 2 thi thể tại khu vực hồ Crong Búc Hạ. Qua điều tra, bước đầu nhận định đây có thể là vụ việc liên quan đến mâu thuẫn gia đình dẫn đến hành động tiêu cực. Theo thông tin ban đầu, 2 nạn nhân là vợ chồng trẻ, mới cưới chưa lâu. Trước khi xảy ra sự việc, cả hai vẫn sinh hoạt bình thường, tuy nhiên được cho là có những khúc mắc trong đời sống hôn nhân. Điều khiến người thân càng thêm xót xa là cuộc gọi cuối cùng của người chồng cho gia đình trong đêm xảy ra vụ việc với những biểu hiện bất ổn về tâm lý. Sau đó, cả hai mất liên lạc. Đến sáng hôm sau, người dân phát hiện thi thể của họ dưới hồ nước và lập tức trình báo cơ quan chức năng. Sự ra đi đột ngột của đôi vợ chồng trẻ khiến gia đình hai bên suy sụp, hàng xóm, người quen không khỏi bàng hoàng. Một cuộc hôn nhân vừa bắt đầu, còn chưa kịp vun đắp đã khép lại trong bi kịch. Đây là một mất mát đặc biệt đau lòng, cho thấy những áp lực, mâu thuẫn trong đời sống gia đình nếu không được chia sẻ, tháo gỡ kịp thời có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Việc lựa chọn cách giải quyết tiêu cực không chỉ khiến người trong cuộc mất đi cơ hội làm lại, mà còn để lại nỗi đau dai dẳng cho người.
Vĩnh Long, công lý đã lên tiếng khởi tố hàng loạt cán bộ trong vụ nữ sinh tử vong. Sau gần 2 năm kéo dài với nhiều tranh cãi và uẩn khúc, vụ nữ sinh tử vong tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã có bước ngoặt quan trọng khi cơ quan chức năng khởi tố hàng loạt cán bộ liên quan đến quá trình xử lý ban đầu. Mọi chuyện bắt đầu từ vụ tai nạn giao thông xảy ra vào tháng 9 năm 2024. Một nữ sinh ngã xuống đường sau va chạm và bị xe tải cán tử vong. Tai nạn tưởng chừng đã rõ ràng, nhưng quá trình xử lý sau đó lại khiến gia đình nạn nhân không khỏi bức xúc. Những quyết định không khởi tố vụ án liên tiếp được đưa ra với các lý do khác nhau, khiến sự việc rơi vào bế tắc. Gia đình nạn nhân kiên trì khiếu nại nhưng không nhận được câu trả lời thỏa đáng. Bi kịch lên đến đỉnh điểm vào tháng 4 năm 2025 khi người cha vì quá uất ức đã có hành vi cực đoan, dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng. Vụ việc từ đó buộc các cơ quan trung ương phải vào cuộc kiểm tra toàn diện. Quá trình rà soát cho thấy dấu hiệu sai phạm trong việc giải quyết vụ án ban đầu. Từ đây, một hướng điều tra mới được mở ra, tập trung vào trách nhiệm của những người tiến hành tố tụng. Đến năm 2026, bước ngoặt thực sự xuất hiện khi nhiều cán bộ công an và kiểm sát từng tham gia xử lý vụ việc bị khởi tố về hành vi không truy cứu trách nhiệm hình sự người có tội. Một số người bị bắt tạm giam, đồng thời bị tước danh hiệu trong ngành. Việc khởi tố hàng loạt cán bộ là thông điệp rõ ràng, không có vùng cấm trong xử lý sai phạm. Từ một vụ tai nạn giao thông, những sai sót trong quá trình xử lý đã khiến vụ việc kéo dài, gây bức xúc dư luận và để lại hậu quả nặng nề. Không chỉ một sinh mạng ra đi, mà còn kéo theo bi kịch của cả gia đình, và giờ đây là trách nhiệm pháp lý của những người đáng lẽ phải bảo vệ công lý. Vụ việc là lời cảnh tỉnh sâu sắc, công lý có thể đến muộn nhưng không thể bị bỏ qua. Bất kỳ hành vi bao che, thiếu trách nhiệm hay làm sai lệch quá trình tố tụng đều phải trả giá để đảm bảo sự công bằng và niềm tin của người dân vào pháp luật. Thanh niên tri thức áp sát cảnh sát giao thông hỏi mày là ai làm nhiều người xem hóng cái kết. Một thanh niên ăn mặc lịch sự nhưng lại có biểu hiện bất thường khi tiến sát lực lượng cảnh sát giao thông và liên tục hỏi mày là ai. Hành vi này nhanh chóng gây chú ý trên mạng xã hội. Tao hỏi mày là ai? Mày làm gì cũng tao? Ok, chứ mày là ai? Dù nguyên nhân chưa rõ, nhưng trạng thái thiếu kiểm soát như vậy khi ra đường là rất rủi ro. Nếu đi xa hơn giới hạn, hoàn toàn có thể bị xử lý về hành vi gây rối hoặc cản trở người thi hành công vụ. Nói thẳng, ra đường mà không tỉnh táo thì sáng đi, chiều lên phường là chuyện hoàn toàn có thể xảy ra. Cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ và theo dõi kênh tin hôm nay. Đừng quên like và đăng ký kênh để xem thêm nhiều video hơn nha.